Tutankhamun, vị pharaoh trẻ nổi tiếng nhất của Ai Cập cổ đại, được biết đến với lăng mộ gần như nguyên vẹn được phát hiện vào năm 1922 bởi nhà khảo cổ học Howard Carter. Xác ướp của ông không chỉ đại diện cho một phần lịch sử lâu đời mà còn là nguồn cảm hứng cho vô số nghiên cứu, giả thuyết và câu chuyện về Ai Cập cổ đại. Bí ẩn xung quanh cuộc đời, cái chết và quá trình ướp xác của ông đã tạo nên một trong những câu chuyện hấp dẫn nhất về thời kỳ pharaoh. Tutankhamun lên ngôi vào khoảng năm 9 tuổi, vào giai đoạn khoảng năm 1332 trước công nguyên, trong thời kỳ hỗn loạn của lịch sử Ai Cập. Ông thuộc vương triều thứ 18, một trong những thời kỳ hưng thịnh và biến động nhất của Ai Cập. Tutankhamun là con trai của pharaoh Akhenaten, người nổi tiếng với cuộc cách mạng tôn giáo thờ thần Anten và có thể là một trong những người vợ chị em của Akhenaten. Mặc dù triều đại của Tutankhamun kéo dài chưa đầy một thập kỷ, ông đã để lại dấu ấn sâu đậm trong lịch sử. Với sự giúp đỡ của các cố vấn, ông đã đảo ngược nhiều chính sách tôn giáo gây tranh cãi của cha mình và khôi phục quyền lực của thần Amun. Các học giả tin rằng ông đã cố gắng mang lại sự ổn định và hòa hợp trong một thời kỳ đầy biến động. Lăng mộ KV62, nơi chôn cất pharaoh trẻ Tutankhamun, là một trong những khám phá khảo cổ học quan trọng và gây chấn động nhất thế kỷ 20. Khi được phát hiện vào năm 1922 bởi nhà khảo cổ học người Anh Howard Carter, lăng mộ này đã đưa ra những bằng chứng quý giá về đời sống, tín ngưỡng và nghệ thuật của Ai Cập cổ đại. Tuy nhỏ hơn so với các lăng mộ khác trong thung lũng các vị vua, KV62 lại gây ấn tượng bởi mức độ nguyên vẹn gần như hoàn hảo của các hiện vật bên trong. Vào đầu thế kỷ 20, phần lớn các lăng mộ hoàng gia trong thung lũng các vị vua đã bị cướp phá hoặc khai quật trước đó. Mặc dù vậy, Howard Carter, với sự tài trợ của Lord Carnarvon, vẫn kiên trì tìm kiếm một lăng mộ chưa được khám phá. Carter tin rằng còn sót lại ít nhất một lăng mộ hoàng gia trong khu vực, và đó chính là của Tutankhamun, vị pharaoh ít được biết đến vào thời điểm đó. Sau nhiều năm tìm kiếm không thành công, Carter cuối cùng đã phát hiện một bậc thang ẩn dưới lớp đất đá vào ngày 4 tháng 11 năm 1922. Khi khai quật tiếp, ông tìm thấy một cánh cửa có niêm phong, đánh dấu nơi chôn cất của pharaoh. Ngày 26 tháng 11 năm 1922, Carter cùng đội ngũ chính thức mở cửa lăng mộ. Trong ánh sáng yếu ớt của ngọn nến, ông nhìn thấy những kho báu chưa từng có, và câu nói nổi tiếng của ông được ghi lại: "Yes, wonderful things." Lăng mộ KV62 gồm 4 phòng chính, tiền sảnh, phòng bên, phòng chôn cất và phòng chứa. Mỗi khu vực đều chứa đầy các hiện vật, từ những đồ dùng hàng ngày đến các tác phẩm nghệ thuật vô giá. Các hiện vật không chỉ phản ánh cuộc sống xa hoa của hoàng gia mà còn thể hiện trình độ thủ công và sự phức tạp của tín ngưỡng Ai Cập cổ đại. Tiền sảnh là căn phòng đầu tiên mà Carter và nhóm của ông khám phá. Nơi đây chứa hàng trăm hiện vật, bao gồm ghế, hộp gỗ, xe ngựa và các đồ dùng khác. Tất cả đều được sắp xếp một cách lộn xộn, có lẽ do sự vội vàng trong việc chôn cất pharaoh. Phòng bên chứa các vật phẩm được sử dụng trong đời sống hàng ngày và nghi lễ, như bình gốm, đồ ăn và các vật dụng khác. Dù không phải là phòng trung tâm, những vật phẩm tại đây cung cấp cái nhìn chi tiết về cuộc sống của Tutankhamun và các nghi lễ tôn giáo. Phòng chôn cất là nơi đặt quan tài và xác ướp của Tutankhamun. Quan tài của pharaoh bao gồm 3 lớp, trong đó lớp cuối cùng được làm bằng vàng ròng, chứa xác ướp và mặt nạ vàng nổi tiếng. Phòng này được trang trí bằng các bức tranh tường miêu tả hành trình của pharaoh sang thế giới bên kia. Phòng chứa là nơi cất giữ các vật phẩm quý giá, từ đồ trang sức, tượng thần linh đến các dụng cụ nghi lễ. Một số hiện vật trong phòng này được chạm khắc tinh xảo, phản ánh nghệ thuật đỉnh cao của thời kỳ. Một số hiện vật quan trọng và độc đáo được tìm thấy trong lăng mộ bao gồm mặt nạ vàng của Tutankhamun là biểu tượng nổi bật nhất của pharaoh và nền văn minh Ai Cập cổ đại. Nặng khoảng 10 kg, mặt nạ này được làm từ vàng ròng và được khảm các loại đá quý như đá lapis lazuli và thạch anh tím. Mặt nạ không chỉ là một tác phẩm nghệ thuật mà còn là biểu tượng của quyền lực và thần thánh hóa. Quan tài chính, nơi chứa xác ướp của Tutankhamun, được chế tác hoàn toàn từ vàng ròng. Với trọng lượng hơn 110 kg, đây là một trong những hiện vật quý giá nhất của lăng mộ. Lăng mộ chứa hàng chục tượng thần linh, đại diện cho các vị thần bảo vệ pharaoh trong hành trình sang thế giới bên kia. Những bức tượng này được chế tác tỉ mỉ từ vàng, gỗ và các vật liệu quý hiếm. Các xe ngựa chiến được tìm thấy trong lăng mộ không chỉ là phương tiện di chuyển mà còn là biểu tượng của quyền lực và sức mạnh quân sự. Sau khi lăng mộ được khai quật, các hiện vật được chuyển đến các bảo tàng lớn trên thế giới để nghiên cứu và trưng bày. Những phân tích sau này, từ công nghệ chụp XQANG đến DNA, tiếp tục mang lại những hiểu biết mới về cuộc đời, sức khỏe và cái chết của Tutankhamun. Lăng mộ KV62 và những kho báu bên trong là minh chứng sống động cho sự kỳ diệu và bí ẩn của Ai Cập cổ đại, đồng thời là lời nhắc nhở về tầm quan trọng của việc bảo tồn và nghiên cứu di sản lịch sử. Xác ướp của Tutankhamun đã trải qua nhiều cuộc nghiên cứu và kiểm tra bằng công nghệ hiện đại, từ tia X đến phân tích DNA. Những nghiên cứu này đã tiết lộ nhiều thông tin quan trọng về sức khỏe, di truyền và nguyên nhân cái chết của ông. Các xét nghiệm DNA cho thấy Tutankhamun có mối quan hệ huyết thống gần gũi trong gia đình hoàng gia, dẫn đến một số vấn đề di truyền. Ông được xác định là mắc chứng bệnh vẹo cột sống và bị dị tật ở chân trái, điều này khiến ông phải sử dụng gậy để di chuyển.
Trong lăng mộ của ông, các nhà khảo cổ đã tìm thấy hơn 130 cây gậy, chứng minh vai trò quan trọng của chúng trong cuộc sống hàng ngày của ông. Ngoài ra, các phân tích cho thấy pharaoh trẻ tuổi bị mắc bệnh sốt rét nhiều lần trong đời. Đây có thể là một trong những nguyên nhân chính khiến ông suy yếu và dễ mắc các bệnh khác, dẫn đến cái chết sớm. Cái chết của Tutankhamun khi mới 18 hoặc 19 tuổi đã trở thành chủ đề tranh luận trong nhiều thập kỷ. Ban đầu, các nhà nghiên cứu cho rằng ông có thể đã bị ám sát vì một vết thương trên đầu. Tuy nhiên, các kiểm tra hiện đại đã bác bỏ giả thuyết này và cho rằng vết thương đó có thể xuất hiện trong quá trình ướp xác. Một số giả thuyết khác cho rằng cái chết của ông liên quan đến tai nạn. Các kiểm tra trên xác ướp tiết lộ một vết gãy nặng ở xương đùi, có thể dẫn đến nhiễm trùng gây tử vong. Kết hợp với tình trạng sức khỏe yếu và bệnh sốt rét, những yếu tố này có thể đã dẫn đến cái chết đột ngột của ông. Xác ướp của Tutankhamun gây bất ngờ bởi chất lượng bảo quản không tốt, khác biệt so với các xác ướp hoàng gia khác. Nhiều chuyên gia tin rằng quá trình ướp xác của ông diễn ra vội vàng, có thể do cái chết đột ngột hoặc các yếu tố chính trị thời kỳ đó. Một trong những phát hiện đáng chú ý là xác ướp của ông bị cháy đen, có thể do phản ứng hóa học trong quá trình ướp xác. Các nghiên cứu cho thấy một loại nhựa dùng trong quá trình ướp xác đã phản ứng với nhiệt độ cao, khiến cơ thể bị tổn thương. Hiện tượng này tạo ra nhiều câu hỏi về kỹ thuật và nghi thức ướp xác thời đó. Lời nguyền của pharaoh gắn liền với lăng mộ của Tutankhamun là một trong những câu chuyện bí ẩn và gây tranh cãi nhất trong lịch sử khảo cổ học. Ngay từ khi lăng mộ KV62 được khai quật vào năm 1922, những sự kiện kỳ lạ và bất thường xảy ra liên tiếp đã làm dấy lên niềm tin rằng lời nguyền bảo vệ pharaoh thực sự tồn tại. Niềm tin về lời nguyền pharaoh xuất phát từ quan niệm tôn giáo sâu sắc của người Ai Cập cổ đại. Theo tín ngưỡng, các pharaoh không chỉ là vua mà còn là hiện thân của các vị thần trên trái đất. Sau khi qua đời, họ tiếp tục tồn tại trong thế giới bên kia và lăng mộ của họ được xem là nơi linh thiêng, bất khả xâm phạm. Để bảo vệ lăng mộ khỏi kẻ xâm phạm, các nhà xây dựng thường khắc trên tường những câu cảnh báo hoặc nguyền rủa. Một số lời nguyền này tuyên bố rằng bất kỳ ai dám phá vỡ sự yên nghỉ của pharaoh sẽ phải chịu sự trừng phạt khủng khiếp, từ bệnh tật đến cái chết. Dù trong lăng mộ của Tutankhamun không có câu nguyền cụ thể nào được tìm thấy, nhưng huyền thoại về lời nguyền vẫn tồn tại và lan truyền nhanh chóng sau các sự kiện bí ẩn. Niềm tin vào lời nguyền được củng cố bởi hàng loạt sự kiện kỳ lạ liên quan đến những người tham gia khai quật lăng mộ KV62. Lord Carnarvon, nhà tài trợ chính của cuộc khai quật, là nạn nhân đầu tiên của lời nguyền. Chỉ vài tháng sau khi lăng mộ được mở, ông qua đời vào ngày 5 tháng 4 năm 1923 tại Cairo. Nguyên nhân chính thức là do nhiễm trùng máu từ một vết muỗi cắn bị nhiễm khuẩn, nhưng cái chết bất ngờ của ông khiến dư luận dấy lên nghi ngờ về lời nguyền. Một sự kiện kỳ lạ khác được kể lại là vào khoảnh khắc Carnarvon qua đời, toàn bộ thành phố Cairo bị mất điện và chú chó cưng của ông ở Anh sủa lớn rồi đột ngột chết. Những trùng hợp này càng làm tăng tính huyền bí cho câu chuyện. Trong những năm tiếp theo, nhiều người liên quan đến cuộc khai quật cũng qua đời vì các nguyên nhân khác nhau, từ bệnh tật đến tai nạn. Một số trường hợp đáng chú ý bao gồm Arthur Mace, một thành viên quan trọng trong đội của Carter, qua đời sau thời gian dài mắc bệnh. George J. Wood, một nhà tài phiệt từng đến thăm lăng mộ, qua đời không lâu sau chuyến thăm vì sốt cao. Hugh Evelyn White, một nhà khảo cổ khác, tự sát và để lại một lá thư với nội dung ám chỉ sự sợ hãi lời nguyền. Những cái chết này được báo chí thổi phồng, tạo nên bầu không khí huyền bí và sợ hãi quanh lăng mộ của Tutankhamun. Dù lời nguyền pharaoh đã trở thành một phần của văn hóa đại chúng, các nhà khoa học và sử học đã đưa ra nhiều lý giải khác nhau để bác bỏ hoặc làm sáng tỏ các sự kiện kỳ lạ. Các nhà nghiên cứu cho rằng lăng mộ bị đóng kín hàng ngàn năm có thể chứa các loại nấm mốc và vi khuẩn nguy hiểm, chẳng hạn như Aspergillus. Khi lăng mộ được mở ra, những bào tử này có thể phát tán trong không khí và gây bệnh cho những người tiếp xúc. Hiện tượng tự kỷ ám thị có thể khiến những người tham gia hoặc tiếp xúc với lăng mộ cảm thấy lo sợ và căng thẳng, dẫn đến suy giảm sức khỏe hoặc các vấn đề tâm lý. Nỗi sợ hãi về lời nguyền có thể tác động tiêu cực đến tinh thần, làm trầm trọng thêm bất kỳ căn bệnh nào họ mắc phải. Truyền thông vào thời điểm đó đã tận dụng câu chuyện lời nguyền để thu hút sự chú ý. Báo chí Anh, đặc biệt là các tờ báo lá cải, đã phóng đại sự liên kết giữa các cái chết với lăng mộ Tutankhamun, làm tăng tính huyền bí của câu chuyện. Lời nguyền của pharaoh có thể không phải là sự thật theo nghĩa đen, nhưng nó phản ánh sự tôn kính và niềm tin sâu sắc của người Ai Cập cổ đại đối với các pharaoh và thế giới bên kia. Đồng thời, câu chuyện này cũng minh chứng cho sức mạnh của truyền thông và trí tưởng tượng trong việc tạo nên những huyền thoại bất tử. Dù lời nguyền có thực hay không, nó vẫn tiếp tục là một phần không thể thiếu trong câu chuyện về lăng mộ Tutankhamun, khơi dậy sự tò mò và niềm đam mê khám phá của nhân loại.